Alors, bonjour tout le monde. Je me sens un peu seule. Bonjour. Bonjour. Très bien, et vous? Merci. Alors, donc, le sujet ici aujourd'hui, c'est parler français sans accent et se présenter en entretien en français. Surtout destiné, je pense que vous l'avez deviné, pour les Vietnamiens, pas pour les Français. Mais c'est intéressant que voilà, les personnes, les Français qui sont là, d'assister parce qu'en fait vous allez comprendre aussi la particularité du vietnamien parce qu'en fait finalement pour bien parler français il faut comprendre comment est-ce qu'on fait pour changer du vietnamien en français et donc aussi de business. Je vais m'adapter en fonction de votre préférence. Khi mà mình nói tiếng Pháp các bạn có hiểu hết không? Và mình dịch ra là tiếng Pháp là tiếng Pháp hết nhá, không cần dịch nhá. Ok. Rồi, nếu như mà có ai không hiểu gì thì cứ sơ tán, ok? Donc s'il y a quelqu'un qui ne comprend pas quelque chose, je vais lui dire. Donc je me présente, je m'appelle en vietnamien Bulle Thuy-Dung et en français Bulle Thuy-Dung. Donc là c'est mon contact Zalo si vous voulez le prendre. Et également vous avez aussi cette feuille-là, je me sens comme une note sévère. Donc vous avez cette feuille-là que j'ai mis également sur la table pour les personnes qui ne sont pas. Vous pouvez remporter chez vous. Les personnes qui ont participé à mon premier workshop, eh bien prenez le quand même parce que c'est différent par workshop. Vous avez en fait ici un questionnaire satisfaction et en plus si vous répondez, vous aurez un tirage au sort pour avoir un coaching avec moi. Et également, vous avez aussi tous mes coordonnées et surtout à l'intérieur, vous aurez toutes les informations concernant mes contacts, les réseaux sociaux, etc. et ma chaîne YouTube en 3 langues, français, anglais et vietnamien. Voilà. Mais c'est cadeau. Alors, qui est-ce que je suis? Bon, ah oui, la présentation, je vous l'enverrai également par mail si vous répondez au questionnaire. Si vous avez un mail. Ça, c'est le résumé, on va dire, standard. Mais moi, je vais faire plutôt ça. Je vais vous le lire pour vraiment que vous entendiez en fait le français. Donc bonjour, je m'appelle Thuy-Dung, j'ai 37 ans. Je suis née en 1986 et je suis vietnamienne. Donc Thuy-Dung, sachez qu'en vietnamien, ça veut dire océan calme, car Thuy veut dire calme et Dung, dans le contexte, c'est océan, parce que mon père, qui est ici en train de filmer, était océanographe. Et ma mère a voulu en fait m'appeler en fonction, en relation avec l'océan, d'où l'océan calme. Et sinon, Dung, pour info, tout seul veut dire le soleil, l'océan, le positif, le yang, le son et aussi la chèvre. Voilà. Ben, vous connaissez la chèvre. Donc je suis venue en France à l'âge de 16 ans pour faire les études et je suis restée depuis. Donc ça fait déjà 21 ans que j'habite en France. Ma famille est toujours au Vietnam et je rentre souvent au pays pour voir ma famille. Donc je suis passionnée de la vie, de l'humain, du vivant et j'ai fait une classe préparatoire en biologie. Ce qui m'a amenée à être ingénieure agro-paritech. Puis j'ai travaillé dans une grande entreprise agroalimentaire qui s'appelle Nestlé pendant 8 ans. Et donc en 2016, je décide de faire une reconversion pour suivre ma passion, de prendre soin du vivant, de l'humain. Et donc je suis actuellement coach en développement personnel et dans le développement de son excellence d'action, le super pouvoir de chacun. Et j'ai à cœur d'accompagner les Vietnamiens en particulier dans leur bonheur et leur réussite. C'est pour cela que je suis ici. Et donc, enchantée d'être présente ici parmi vous. Alors, juste, donc là j'ai parlé avec l'accent français. Avec l'accent vietnamien, ça va faire bonjour, je m'appelle Thuy-Dung, j'ai 37 ans et je suis née en 1986.
Je suis vietnamienne. Prison en vietnamien veut dire océan calme. Voilà. Donc j'arrive à changer l'accent assez facilement et je vais vous montrer comment faire. Alors, quels sont les secrets pour bien parler une langue étrangère? Premièrement, d'abord, c'est d'écouter beaucoup. Puis après, répéter. Et puis après, s'entraîner, surtout en s'amusant. Parce que si vous apprenez quelque chose et que vous vous faites chier, désolé pour l'expression, vous n'allez pas vouloir continuer à apprendre. Par exemple, tu peux répéter après moi, s'entraîner. C'est pas ça! Répète! Mais non, mais nul quoi! Répète! S'entraîner. Mais c'est pas possible quoi! Tu comprends rien? Voilà. Donc ça c'est l'exemple d'une relation qu'on pourrait avoir souvent avec nous-mêmes. C'est-à-dire, ah je ne me souviens pas, ah j'arrive pas, oh là là. Voilà. On se tape, on se flagelle. On se flagelle. Nouveau mot. Et donc, justement, c'est s'encourager. Est-ce que tu pourrais répéter le mot exercice? Alors, c'est très bien, et tu peux dire ex. Alors, tu dis con ex. Voilà, con exo. Voilà, exo. Voilà, exact. Exercice. Voilà, exercice. Parfait. Bravo! Très bien. On peut l'applaudir, s'il vous plaît. La problématique, donc une parenthèse, des Vietnamiens, c'est souvent, ils disent exercice. Donc en fait, il faut dire ek, comme une grenouille, comme ek, zer. Non, c'est pas zer, c'est zer, six. Exercice. Exercice. Donc, souvenez-vous, dans l'exercice, il y a la grenouille, comme ek. Donc, du moment qu'on apprend en s'amusant, comment tu te sens entre la première et la deuxième version? Cái lúc đầu khi mà chị bảo em nhắc lại s'entraîner và chị nói ngay, và cái thứ hai chị bảo em nói exercer và chị giúp em thì em cảm thấy nó khác nhau như thế nào? Cảm thấy nó cái kiểu cái phát âm mình làm theo nó dễ hơn, nó dễ tiếp cận được mình. Mình có thể dễ dàng phát triển hơn. Ok, còn cái đầu tiên em cảm thấy sao? Nó kiểu mình chỉ nghe âm thanh một lần và mình nó là lại như thế thôi, mình cũng không bắt được nhiều âm. Và cái mối quan hệ giữa chị và em thì thế nào? Em thấy thoải mái không? Lúc đầu thì hơi căng thẳng một chút ạ. Và thứ hai thì rất là thoải mái. Ok, sự khác nhau giữa hai cái như thế này. Nếu mà mình cảm thấy thoải mái thì mình sẽ dễ dàng tiếp cận. Donc, résumé, c'est lorsque nous sentons à l'aise en jouer, ben, c'est beaucoup plus facile pour apprendre. Donc, à nous de regarder comment est notre relation envers nous-mêmes pour apprendre, pour faire n'importe quoi dans la vie. Après, c'est aussi engager les bons muscles et aussi maîtriser la mélodie et l'intonation, donc je vais rentrer un peu plus en détail dedans. Chúng ta sẽ phân phải sử dụng mồm và các cái cơ mồm. Ok, thực hành nhá. Rồi, bài tập đầu tiên, premier exercice, miam miam miam. Donc en fait, en faisant miam miam miam, vous allez engager les muscles et cette partie-là. Parce qu'en fait, le français, tiếng Pháp thì nó sẽ ở chỗ này không? Còn tiếng Việt thì nó ở chỗ này. Le vietnamien c'est plus ici. Bonjour. Français, bonjour. Voilà. Donc on va s'entraîner pour mieux sentir ici. Chúng ta sẽ thực hành để cảm nhận hơn cái phần này nhá. Mọi người nhắc lại cho mình nhá, répétez après moi. Nham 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 nham. Nham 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 nham. Và sờ vào đây để cảm nhận nào. Nham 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 nham. Các bạn có cảm thấy ở đây nó rung không? Nham nham đó. Còn nếu mà mình nói mam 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 theo kiểu Việt Nam, à la vietnamienne, mam mam thì nó rung ở đây, ça vibre ici, mais ça vibre pas ici. Mam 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 mam. Faites ça, pour sentir. Ici, une main ici, une main ici. Taille, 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 taille. Mam mam
Mam, ok. Và nham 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 nham. Em cảm thấy khác nhau như thế nào? Em thấy nham nham thì mỏi mồm hơn. Đúng, rất tốt. Nham nham mỏi mồm hơn. Nham nham c'est plus fatigant. Pourquoi? Parce que nham nham c'est français. Et maman c'est vietnamien. Donc khi mà mình nói nham nham đó là kiểu của Pháp. Và vì ta không quen nói tiếng Pháp thì mỏi mồm, đúng không? Vì ta không sử dụng các cái cơ để nói tiếng Pháp. On n'utilise pas les mêmes muscles pour parler français qu'en vietnamien. Donc, premier exercice, s'entraîner tous les jours, faire nham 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 pour faire l'exercice des muscles. Deuxième technique, la bouche en cul de poule. Qui sait ce que c'est? Voilà, parlez français comme ça. Allez, allez, je parle français. Oh, je parle français. Vous pouvez même faire comme ça. Je parle français. Et faites pas comme ça, hein, je parle français, non. Vraiment, faites la bouche en cul-poule. Là, vous voyez, c'est mon bigard. Je parle en français. Tout le monde là, tout le monde. Je parle en français. Voilà. Alors, on va faire un exemple. Est-ce que tu peux dire je parle en français? Et maintenant, si tu fais ça? Je parle français. Ok. Est-ce que tu sens une différence? Có thể có thể. Thế khác nhau như thế nào? Cái nói ở kiểu Pháp nó kiểu âm nó dày nó được. Bây giờ các bạn sẽ thử nói như thế này. Essayez de faire le cul de poule mais en parlant vietnamien. Nói tôi là người Việt Nam, nói đi. Tôi là người Việt Nam. Các bạn có cảm thấy khó nói không? Đó. Tại vì đây là kiểu của Pháp, nên Pháp sẽ rất khó nói tiếng Việt Nam tại vì họ chỉ sử dụng cái này. C'est pour ça que le français il a du mal puisqu'il parle en cul de poule. Donc pour parler vietnamien comme ça, c'est difficile pour lui. Et donc, à l'inverse, si vous voulez bien parler français, entraînez-vous à faire ça. Je parle français, je parle français. Et donc à force, vous avez une nouvelle attitude. Quand vous allez rencontrer votre futur mari qui est français, je t'aime. Alors, donc s'amuser, c'est vraiment la clé. On peut utiliser son corps. Alors, comment est-ce qu'on peut utiliser le corps pour bien parler français? Chúng ta có thể sử dụng cái cơ thể của mình để mà nói tốt như lúc nãy, đúng không? Và mình đã nhận thấy rằng nói tiếng Pháp ấy, thì mình có thể là uốn người một chút này. Đó. Bonjour, đó. Bonjour, uốn người. Cái giọng nó cứ lên như này, nó như thế này thôi. Le français souvent il fait comme ça. Le vietnamien c'est bonjour, là c'est bonjour. Okay. J'habite actuellement au Vietnam. Vous terminez une phrase, vous faites comme ça. Okay. Alors, on va tester. On va commencer d'abord par bonjour. Bonjour. Những người nào? Allez. 1, 2, 3. Bonjour. Bien. Bravo. Lại non. 1, 2, 3. Bonjour. Ouais. Alors, j'habite actuellement au Vietnam. Ok. 1, 2, 3. J'habite actuellement au Vietnam. Ah, très bien. Bravo. Em có thể nói cảm thấy khác như thế nào so với bình thường? Em cảm thấy là mình sẽ sử dụng cơ thể mình nhiều hơn và nhìn nhà nó cũng sẽ gọi là luyến láy hơn Việt Nam mình. Việt Nam mình thì sẽ có âm sắc thì nó như kiểu mình đọc nhạc rồi, còn ở đây thì mình có thể tự nhiên tự diễn được. Đúng rồi. Thực ra nhá, đúng là khi mà mình nói tiếng Pháp mình không như này, nhưng mà như này nó sẽ giúp mình, tại vì thực ra là mình có thể mình có thể tập nhá, Việt Nam, bonjour, ça va, lại là con gà tiếp này, Alors, notre technique,
chơi trò chơi, dạng như là diễn vai, diễn dạng như là sang chảnh. Ok, je suis un homme. Bonjour, j'habite actuellement au Vietnam. J'apprends le français. Je suis très heureux de participer à cet atelier. Đó, kiểu cứ sang chảnh như thế này. Thì nhưng mà nó lại nói đúng không? Tôi như thế này. Các bạn thử nhá. Và với xí. Bonjour. Bonjour. J'habite actuellement au Vietnam. Bien. J'apprends le français. Parfait. Alors, các em có thấy sự khác nhau? Ok. Và cái khác nữa là tưởng tượng tôi là người Pháp nhưng tôi nói tiếng Việt. Đấy, tức là tôi nói tiếng Việt như người Pháp. Đó. On va essayer de parler français, parler vietnamien comme un français. Donc, tiếng Việt en vietnamien. Về nhà ăn cá với bố. Về nhà ăn cá với bố. Okay. Et ben, theo kiểu giọng Pháp sẽ là như nào? Giọng Pháp đi, luôn luôn bằng ở đây, không lên cao, không xuống thấp. Thì sẽ là về nhà ăn cá với bố. Về nhà ăn cá với bố. Về nhà ăn cá với bố. Cảm giác như mình nói tiếng Pháp không? Về nhà ăn cá với bố. Về nhà ăn cá với bố. Các bạn có thể nhắc lại xem nào. Về nhà ăn cá với bố nhưng theo kiểu người Pháp nói. Về nhà có với bố. Bây giờ bạn có thể nói chậm hơn. Và mình nghe thấy cái bố vẫn hơi cao quá. Người Pháp không thể nói từ bố cao như thế được. Đúng không? Bố thấp thấp. Về nhà ăn cá với bố. Về nhà ăn có với bố. Ok. Bạn áo xanh này có thể nhớ lại xem nào. Về nhà ăn cá với bố. Vẫn tiếng Việt rồi. Là về nhà ăn cá với bố là nghe các bây giờ mình xuống nào. Về nhà voilà, ăn cá với bố. Về nhà ăn cá với bố. Đừng có cá nhá. Mình sẽ thay đổi cái phản xạ của mình. Về nhà ăn cá với bố. Đó. Chừng nào mình nghe thấy từ cá hay từ bố nó cao hay từ nhà nó xuống là đấy là giọng Việt Nam. Quand vous entendez le cá, le bố, le nhà, ça c'est l'accent encore vietnamien. Parce qu'il y a seulement l'accent vietnamien qui est capable d'aller aussi haut ou aussi bas. Le français n'est pas capable. C'est pour ça qu'il dit, il se trompe dans les accents. Hop. Alors, après nous avons aussi l'intonation et la mélodie en français. Donc d'abord les syllabes. Remarquez, chúng ta có cái âm điệu của Pháp và các bạn nghe nhá. Đầu tiên, voir, faire, sort, beau, loin, court. Voir, faire, sort, beau, loin, court. Dormir, jouer, chanter, danser, bouger, tonique. Các bạn có thấy cái sự giống nhau như thế nào không? Bạn nào phát hiện ra? Qu'est-ce que vous remarquez de commun? La mélodie en fonction des syllabes. Voir, faire, sort, dormir, jouer, chanter, danser, bouger, tout le temps la même chose, même mélodie. Apprenez la mélodie, c'est bon. Non, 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 non. Ok? Ça serait quoi? Non, non, non. Le dernier syllabe. Pardon? On réduit le temps de la dernière syllabe. Tragédie, voyager. Voilà, c'est ça. Cái cuối cùng, le dernier, la dernière syllabe, on descend toujours. Et donc en fait, on va faire quelque chose un peu de la veille. Tra, na, na, na. Na, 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 voyager. Na, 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 chuchoter. Na, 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 obéir. Na, na, na. Voilà. On refait. Non, non, non. Ah, j'ai entendu tragédie. Tragédie. C'est juste simplement mình nghe mình bắt chước thực sự giống cái âm thanh. Non, non, non.
non, non, non. Non, non, non. Non, non, non. Non, non, non. Voilà, très bien. 4 syllabes. Je m'appelle le. Bon, je m'appelle. Je veux voir. C'est une syllabe ça. Je chante bien. Oui, pardon. Là, c'est 3 syllabes là, còn 3 âm. Nhưng mà trong cùng một từ, còn đây là 3 âm nhưng mà trong kiểu cái câu. Đó. Thì cũng như thế. Non, non, non. Non, non, non. Ouais, non, non. Non, non, non. Non, non, non. Je chante bien. Je m'appelle. Je veux voir. Je chante bien. Ok? Non, non, non. Je m'appelle. Non, non, non. Je veux voir. Non, non, non. Je chante bien. Voilà. Là, je suis content. Je suis. Voilà. Je suis content. Je te regarde. Voilà. C'est pas je te regarde, c'est je te regarde. En fait, après, on verra, il y a des nuances, chúng ta có thể thay đổi. Tùy theo là cái mục đích của mình muốn cho người ta cảm thấy là mình như thế nào thì mình có thể ra một cái giọng nói khác. Nhưng mà đây cái mục đích là mình nghe và mình bắt chước được. Cái kỹ năng quan trọng là nghe và bắt chước được giống hệt. Ce qui est le plus important, c'est vous répétez exactement ce que vous entendez. C'est ça la capacité en fait à entrer. Donc je suis très heureux. On m'applaudit. On m'applaudit. Voilà. Donc là c'est pareil. Bonjour. Nanana. J'habite actuellement au Vietnam. Nanana. Voilà. J'apprends le français. Donc ça descend. Okay. Et donc justement, on arrive aux affirmations en question. Khi mà chúng ta là câu khẳng định hay là một cái câu hỏi thì cái âm điệu nó khác nhau, đúng không? Khi mà mình nói na đó là khẳng định hay là câu hỏi? Tại sao? Yes. Na tại sao? Voilà. Donc affirmation, on descend, question, on monte. Et c'est pour ça, tại vì như thế cho nên là người Pháp nói tiếng Việt hay bị sai. C'est pour ça que les Français, lorsqu'ils parlent le vietnamien, ils se trompent d'accent. Parce qu'à la fin de la phrase, le vietnamien, lui, il a des règles sur l'intonation. Mais le français, quand il termine une phrase, il descend. Et quand c'est une question, il monte. Et donc, il change l'accent. Disons như là tiếng đi ăn cá, câu khẳng định, đi ăn cá, affirmation. En français, quand il va descendre, pour donner une affirmation, on va dire đi ăn cá. Bah, cá, ça veut dire autre chose. Et cá, c'est poisson. Donc, ăn thịt bò. Ăn thịt bò. Mình muốn hỏi ăn thịt bò. Le français veut dire un petit bon. Bon, mais ça c'est autre chose aussi, un autre accent. Voilà. Donc, c'est toujours nanana. Ok? Một bạn có thể kể. Có thể nói ra này. Tu regardes la télé. Là câu hỏi hay là khẳng định? Khẳng định thì xuống. Voilà, tu regardes la télé. Bên lề. Xuống, lề. Mình luôn nghĩ là mình chắc kiểu giống như là trong giáo viên. Ok? Ouais, bien. Khẳng định. Ouais, bien. Ok, donc après, sau đấy thì cái tâm trạng của mình hoặc là cái cảm giác mà mình muốn cho người ta nó sẽ khác tùy theo mình phát âm như thế nào. Donc nếu mà mình nói bonjour, âm giọng nó hơi trầm xuống. Bonjour. Đó. Thế bây giờ các bạn thấy sự khác nhau thì quelle est la différence entre bonjour và bonjour?
Bạn đen này là bạn gái mặc áo đen. Thấy khác nhau thế nào? Bonjour và bonjour. Em thấy sự khác nhau giữa cảm xúc trong hai câu. Cảm xúc khác nhau như thế nào? Câu đầu tiên hơi bàng quan, mong người ta trông vui vẻ hơn. Bàng quan thì có nghĩa là cái người đó như thế nào? Bon, en gros, il trouve une différence entre bonjour et bonjour. Ok, thế cho nên là khi mà chúng ta muốn cho một cái trạng thái vui vẻ thì chúng ta sẽ bonjour, hơi cao cao. Nhưng mà nếu mà cao quá bonjour thì sẽ hơi ngu một tí đúng không? Nhưng cho nên là chúng ta cần nghe và cần biết. Đó, đừng có quá bằng xuống thấp thì nó sẽ khác. Nhưng mà mình cũng hơi bonjour. Cho nên là ví dụ như là mình đến với các bạn mình chào bonjour, đó, nghe thấy không? Bonjour, no, chứ không phải là bonjour. Nghe cả mình nói cũng thấy bonjour, no, đó, no. Voilà, bonjour. Très bien. Và không phải là bonjour nhá, mà là bonjour. Bonjour, làm ngay đi. Bonjour. Đừng có jour mà là bonjour. Voilà, c'est ça. Trong một cái câu thì cái âm giọng như thế nào? Nghe nhá. Và các bạn sẽ để ý xem lúc nào mình lên, lúc nào mình xuống. Ok. Faites attention lorsque je monte ou je descends en intonation. Je suis très heureuse de participer à cet atelier pour pouvoir pratiquer le français à travers des exercices concrets, ce qui me plaît beaucoup. Rồi, bạn nào nhận thấy cái gì? Có thể chia sẻ không? Xuống giọng trước giờ chấm. Thế ở trong cái này có chỗ nào chị lên giọng? Participer à cet atelier pour pouvoir pratiquer le français à travers des exercices concrets, ce qui me plaît beaucoup. Très bien, bravo. Rồi. Nhưng mình có nói là je suis très heureux de participer à cet atelier pour pouvoir pratiquer le không. Tại sao? Tại vì ta sẽ dùng lại và lên trong một cái cụm từ có nghĩa và mình có thể ngắt được. Và khi mà chúng ta ngắt và chúng ta lên giọng, nhiều khi sẽ giúp cho ta nhấn mạnh. Nghe thử sự khác nhau giữa Je suis très heureux de participer à cet atelier pour pouvoir pratiquer le français à travers des exercices concrets, ce qui me plaît beaucoup. Và je suis très heureux de participer à cet atelier pour pouvoir pratiquer le français à travers des exercices concrets, ce qui me plaît beaucoup. Các bạn không biết là có nghe thấy và thấy sự khác biệt giữa hai cái không? Các bạn sẽ nhớ lại cái điều gì? Nếu như mà mình chỉ nói đơn thuần Je suis très heureux de participer à cet atelier pour pouvoir pratiquer le français, có rất là nhiều thông tin, beaucoup d'informations. Nhưng nếu mình ngắt và mình lên cao, Je suis très heureux. Đó, dừng lại và lên cao thì người ta sẽ nhớ cái cụm từ này. Cho nên bạn muốn nhấn mạnh từ gì, cho từ khóa nào thì các bạn dừng lại, lên cao. Okay. Si vous avez un mot-clé, vous voulez qu'il garde une information, vous vous arrêtez devant le mot-clé et vous montez. Je suis très heureux de participer à cet atelier pour pouvoir pratiquer le français. Đó. Và sau đấy thì các bạn có thể nhấn mạnh nhé. On peut faire des surligner la voix. Voilà.
Nếu như mà mình nói là cet atelier pour pouvoir non, thì mình nói là pour pouvoir. Đó. Pouvoir, tôi có thể. Như vậy thì mình hiểu rằng là cái quan trọng là cái mà tôi có thể làm. Đấy là cái quan trọng với tôi. Đó. Pour pouvoir pratiquer le français. Đó. Pratiquer thì mình nhấn mạnh. Đó. Còn nếu nói mình là pour pouvoir pratiquer le français nó sẽ khác. Okay. Rồi đến đây các bạn ok chưa? Có hiểu không? Ok. Alors, structure de présentation d'un entretien. Khi mà chúng ta giới thiệu trong một cái phần mở đầu, một cái phỏng vấn chẳng hạn của ai đấy, thì chúng ta, đây là một cái ví dụ của Thùy Dương thôi. Thế thì bạn nào có thể cho mình biết rằng là cái cấu trúc của cái này nó là như thế nào? Các bạn có đoán ra mình bắt đầu một cái gì? Mình trong thân bài mình phát triển cái gì và mình kết bài một cái gì? Demande qui devine la structure của mình. Bạn nào có thể trả lời cho mình? Chị thấy em đang nhìn rất là đắm đuối, em có thể chia sẻ cảm xúc của chị một cái được không? Theo em cái cấu trúc ở đây nó là gì? Lúc đầu chị nói về cái gì? Lúc sau chị nói về cái gì? Và kết thúc chị nói về cái gì? Nhìn thoáng qua thì khổ đầu tiên chỉ là bản thân. Và có cái thông tin rất hay về cái tên của chị, vì nghĩa là trong tiếng Việt. Và sau đó chị còn nói về cái background của chị một chút. Và cái đoạn thứ ba là chị nói về bản thân chị đam mê cái gì. Và cái thứ tư là cái dòng thứ tư ấy là chị có nói đến cái bước ngoặt. Và cái cuối là chị ở đây và bây giờ chị đang làm gì, đó là mục đích của chị là gì. Các bạn có muốn chia sẻ hay là góp ý gì khác không? Ok. Thế thì đúng, cái cấu trúc là lúc đầu cho thông tin để người ta bắt đầu kết nối, và ngay từ đó mình sẽ cho một cái gì đấy để cho người ta kết nối một cách vui vẻ với mình. Đó, thì chính vì thế cho nên là mình luôn giữ tên Việt Nam mà không có tên Pháp, để luôn luôn có thể giữ lại bản chất người Việt của mình. Cảm nhất là người ta mà nghe mình nói tiếng Pháp, người ta cứ tưởng mình người Pháp. Không, tôi là người Việt Nam. Đó, cho nên là tôi tên là Thùy Dương. Thùy Dương là Việt Nam. Đó, thì đầu tiên là sẽ cho người ta thông tin tôi là người Việt Nam. Đấy. Và sau đấy thì trong cái nghĩa và người Pháp cực kỳ thích luôn. Mình cho cái bánh này cho bạn đi phỏng vấn ý, thì tự nhiên là trong cái ngay từ đầu nhá, là cái người phỏng vấn bạn kia mà tôi đã từng ở Việt Nam, hay là bạn của tôi hay là con nuôi của tôi hay là ai đấy là người Việt Nam hay đã đi Việt Nam. Đấy, lúc mà các bạn mở như thế rồi là lúc các bạn bắt đầu kết nối, và kết nối tốt như vậy thì cái cuộc phỏng vấn sau đấy nó sẽ trôi chảy hơn. Đó. Và các bạn sẽ cho cái người kia mở và cười và kết nối với bạn. Cho nên ngay từ đầu cười. Okay. Yes. Donc je disais, ce qui est important, c'est le départ, la connexion, et donner en fait quelque chose pour vraiment créer la vraie connexion. Donc le fait que je parle de moi, de mes origines, etc. Peut-être que l'autre personne dit ah oui, mais je connais quelqu'un qui est au Vietnam, le Vietnam c'est beau, etc. Donc déjà vous permettez une ouverture et vous permettez justement à ce que la conversation plus tard sera plus fluide. Et các bạn hãy thử tưởng tượng là bonjour, je m'appelle Thuy Dương, je suis vietnamienne. Thuy Dương en vietnamien on veut dire aussi en calme. Souriez. Bonjour, je m'appelle Thuy Dương. Bonjour. Bonjour, je m'appelle Thuy Dương. Rồi sau đấy là cái parcours của mình. Đó, mình đã làm gì và tại sao mình đã làm những cái thứ này, cái le fil rouge, cái mạch ấy. Đó, thì người ta sẽ biết rằng bạn này là logic, bạn này biết là mình muốn gì, đúng không? Cho nên là vì tôi là đam mê như thế này nên tôi đã làm cái này. Và tôi đam mê cái này, tôi ước mơ cái này, chính vì thế nên tôi mới làm cái này. Đấy chính là cái fil rouge, là cái mạch của cuộc đời tôi.
và những cái bước quan trọng. Và sau đấy, và tất nhiên là những bước quan trọng mình sẽ cho những cái vừa số lượng nhá, số lượng là năm bao nhiêu hay là bao nhiêu gì đó, tên của gì đấy. Okay. Ngày hôm nay tôi làm gì và tại sao, và nhất là tại sao tôi lại ở đây trong cái cuộc phỏng vấn này. Đó. Tất cả những cái này tự nhiên có một cái logic để dẫn đến đây. Cho nên người ta sẽ thấy rằng là bạn ở đây với mục đích bạn muốn gì, bạn hiểu mình là ai, bạn hiểu họ là ai, bạn hiểu hai bên trao cho nhau được cái gì. Và tôi muốn bạn, và tôi biết rằng bạn cần kiểu này. Đó. Đấy thì đây mình nhắc lại cái này. Đó, ở đây là cái logic. Là tôi sang Pháp 16 tuổi, chính vì thế nên tôi mới đang ở Pháp. Rồi ở đấy các con số 21, 16 thì người ta sẽ nhớ. Rồi sau đấy thì là đây cái sở thích của tôi là tôi thích về cuộc sống, về con người, chính vì thế nên tôi mới làm trong cái lĩnh vực này và tôi đã làm cái này. Đó. Đây là tôi làm là tôi phục vụ cho con người ăn, tôi yêu con người, tôi thích ăn. Nhưng bây giờ tôi chuyển sang là tôi quan tâm đến chính con người, cho nên là tôi mới ra đi và tôi tìm đường cứu cứu bản thân tôi. Đó. Và từ cái mặt đấy tôi mới dẫn đến ngày hôm nay. Và ngày hôm nay không khác gì với cái mạch của ngày hôm trước, là ngày hôm nay tôi làm coach này. Đấy. Tất cả những cái này cũng là phục vụ cho con người, cho cuộc sống. Và cái ước mơ của tôi là gì? Tôi thích gì? Tôi muốn đồng hành với những người Việt Nam trong sự thành công và hạnh phúc của họ. Chính vì thế nên tôi ở đây. Đó. Và khi bạn nêu ra cái mục đích của bạn ở đây, và cái mục đích đó cũng chính là cái mà người ta quan tâm, thì người ta bắt đầu người ta sẽ lắng nghe bạn, người ta muốn nói chuyện với bạn, và muốn biết bạn hơn. Và sau đấy thì chúng ta lại mở ra. Enchantée d'être présente ici parmi nous. Voilà. Ok, thì đây mình nhắc lại cho các bạn về ba cái bước này. Thì bây giờ nếu như mà là cho bạn đang đi tìm việc đó, và bạn giới thiệu bản thân thì có thể là như thế này: Bonjour, je m'appelle l'âge, etc. Đó, có thể nó giải thích cái tên của bạn. Rồi sau đấy nhiều khi nhá, nếu như là ở Pháp chẳng hạn, cái bạn Việt Nam nói tiếng Pháp cũng chưa thuần ấy, thì có thể nói xin lỗi, tiếng Pháp của tôi nó chưa được tốt, thì coi như là mình cho người ta biết rằng mình biết mình như thế nào, và mình sẵn sàng lắng nghe và để cho họ có cái cơ hội dừng mình lại vì tôi không hiểu cái gì. Nhiều khi mình không nói cái đấy thì người ta ngại, không muốn nhắc, nhưng khi mà mình đã nói rồi thì người ta có thể nhắc được. Đó. Và mình coi nhau không sao, mình trao đổi với nhau. Và tôi là ở đấy bằng chứng chỉ rồi giấc mơ của tôi. Và ngày hôm nay tôi muốn cái này, tôi muốn con người phải được ăn tốt. Thế cho nên là tôi đi tìm một cái nơi nào đấy để mà tôi phục vụ cho con người ăn tốt kiểu đấy. Đấy. Và tôi nhìn thấy cái fiche de poste của bạn. Và trong cái fiche này tôi đã nhìn thấy cụ thể cái này. Và tôi rất là quan tâm cái này đấy. Tại vì cái fil rouge của tôi là như thế này, cho nên là nó matching, ok. Và sau đấy thì tôi lại còn rất thích cái công ty của bạn. Cái công ty của bạn có cái này. Nhưng nhá, cái này là mình nói theo cái cảm nhận thực sự của mình, chứ không phải là nói suông. Mình thực sự xem mà mình thực sự thành đây, đúng là cái tôi thích. Thì khi mà các bạn nói thì các bạn sẽ cảm thấy rất là hùng hồn. Thì các bạn thực sự là cảm nhận cái điều đấy. En gros, je dis, ne faites pas du pipeau, mais dites vraiment ce que vous pensez. Và chính vì thế nên tôi ở đây để postulate cho cái post này. Và tôi rất là hân hạnh đấy, được nói chuyện với bạn. Ok. Thế thì mình hơi quá thời gian, nhưng vì mình là cái cuối cùng cho nên chúng ta vẫn có thể practice một tí nếu mà các bạn ok. Có bạn nào muốn xung phong giới thiệu bản thân mình không? Vui không? Có
prénom ma langue, ça signifie. Tên là gì? Em tên là Mina. Mình à? Cái gì sao? Sao nhau? Désolée si mon français n'est pas assez clair et n'hésitez pas à m'interrompre si quelque chose n'est pas clair. Je suis diplômée de l'école supérieure de commerce extérieur et je suis passionnée de l'importation et l'exportation des marchandises et des biens et services. Et c'est pour cela que je cherche un stage qui concernant mon diplôme et mes études à l'université. Hier, j'ai vu la fiche de poste de votre entreprise et dans sa description, j'ai vu que la rémunération de votre entreprise est assez élevée et il y a des bien-être pour le stagiaire et les employés, et cela m'a attiré beaucoup mon attention. Et en plus, ce que j'aime dans votre entreprise, c'est la culture. C'est la culture de motivation, la culture d'échange entre les départements. Et c'est pour cela que je suis ici pour postuler pour ce poste et enchantée de faire cet entretien avec vous. Em nói xong em cảm thấy thế nào? Em cảm thấy sau khi tham gia cái buổi này thì em nói tốt hơn, cái intonation tốt hơn so với trước. Kiểu mình đã biết chủ ý hơn về intonation của mình. Trước này thì em nói không để ý lắm, thế nên là khi mình không để ý thì mình sẽ bị sai. Hôm nay thì chủ ý hơn. Được rồi, cảm ơn em. Và sau khi mới phát biểu xong cái này thì em cảm thấy như thế nào? Em cảm thấy em cảm thấy là chưa đủ tốt hay là em cảm thấy run? Thôi ý có thoát ra không? Em chưa chuẩn bị gì nên là em chỉ nói những cái kiểu như để xong rồi. Vậy là em thật lòng không? Thật không? Ok. Thế thì các bạn có thể chia sẻ cho bạn em tên là gì? Em tên là Minh Nga. Minh Nga. Chia sẻ cho bạn Minh Nga cái cảm nhận của mình là như thế nào? Có điều gì? Biết là bạn rất là tự tin đấy này. Rồi là vì có mỗi mình bạn là đứng lên phát biểu rồi. Và thứ hai là lúc mà bạn nói thì mình thấy là bạn nói khi mà bạn diễn tả là bạn đang làm cái gì và bạn muốn làm cái gì là bạn thấy bạn có rất là nhiều sự quyết tâm trong đấy. Đấy thì đấy là với cả cái giọng nói của bạn nghe rất là hay. Vâng, hay quá. Em có thể cải thiện thêm. Chúng ta sẽ quay một vòng một chút và sẽ nói. Ok. Có bạn nào khác có thể chia sẻ không? Mình thấy điều gì khác nữa? Chị đang thấy em có thể là đang muốn chia sẻ đấy. Cảm nhận của em là gì? Dạ em cũng xin lỗi mọi người, em không biết đáp với bạn này. Nên là em không biết được những câu giới thiệu cơ bản nhất. Bonjour, je m'appelle Việt, in Vietnam. En vietnamien. Yeah, en vietnamien. Je suis vietnamien. Je vends je suis étudiant. Enchanté. Bravo! Thế thì kể cả em nghe nhưng em không hiểu hết tất cả cái câu mà bạn nói, nhưng khi em nghe cách bạn nói, cái cách cư xử và cái giọng nói của bạn ở nhà, em cảm thấy như thế nào? Em cảm thấy là lúc đầu thì kiểu mình vẫn còn phải khởi động một chút, nhưng khi mà chị Nga đã vào đà rồi đấy thì như kiểu chị chia sẻ hết về cuộc đời của chị thì nó rất là chân thành. Em xin lỗi vì em nghe em chưa hiểu lắm, nhưng mà khi nghe chị rất là kiểu enthusiastic, rất là kiểu nhiệt huyết, thì em thấy kiểu cũng rất là hứng thú và bị cuốn theo chị. Đó, thấy không? Ta không cần hiểu
Ta không cần, chưa chắc là ta phát âm đúng, nhưng ta phát ra cái gì để cho người ta cảm nhận cái đấy. Bạn ấy không hiểu hết, nhưng bạn thấy sự chân thật và bạn muốn, bạn cảm thấy có một cái gì đấy là đang rất là hào hứng, nhiệt huyết, là bạn sẽ đang muốn nghe. Chính cái đó là cái đầu tiên mà các bạn cần phát ra ngay trước khi mở mồm. Khi các bạn nhìn ai chữ ai, các bạn cười, các bạn đã cảm thấy rất là happy ở đây và các bạn thấy tự tin. I want you, okay? And I know you want me. I know you want me. Các bạn biết cái bài này? Vous connaissez la chanson? I know you want me. Ok. Rồi. Thế thì mình cũng muốn chia sẻ đó. Cái lúc đầu ấy là khi mà nói nhà rất là tập trung đúng không? Đó. Nghĩ gì nói gì như thế nào? Ôi thôi chết rồi, tôi không biết mình có nghĩa là gì. Thế là mặt chị xuống. Và cho nên là mình mới cười đi. Nhiều khi mình tập trung quá, ngay cả ứng dụng thế nhá, tập trung quá cả mực và không, tại tôi đang suy nghĩ thôi. Đấy. Thì mình kết nối với cơ thể của mình nhiều hơn, mình nhận thức với cơ thể của mình nhiều hơn để chúng ta thì cái việc mà chúng ta cười, các bạn cười nhá, faites le geste de sourire, voilà, faites le geste d'ouvrir, mở ra và cười. Các bạn cảm thấy thế nào? Các bạn cảm thấy thế nào? Tự tin hơn. Còn các bạn đừng cười nhá, no sourire các. Ép mình này, như thế này. Làm đi. Các bạn cảm thấy thế nào? Áp lực. Nhọc đó. Cho nên ngay từ đầu là cơ thể tư thế các bạn như thế nào rất là quan trọng. Mình có làm một cái video YouTube qua Zoom để chia sẻ với các bạn làm như thế nào để truyền cảm một cái thuyết trình. Các bạn có thể khi mà tag vào cái này sẽ có tất cả các cái thông tin và có thông tin YouTube của mình. Donc dessus vous aurez aussi les informations concernant ma chaîne YouTube. Donc dedans, donc c'est en 3 langues. Et j'ai aussi des vidéos qui enseignent comment parler le vietnamien, comment parler le français. Et puis aussi plein d'autres types de développement personnel et tout ça. Ok, và tiếp tục cho bạn này thì khi mà bạn cười thì tự nhiên cái giọng của cái thần thái nó thay đổi hoàn toàn và tự nhiên chỉ muốn nghe được này. Và tự nhiên là bạn tự cho mình cái năng lượng tích cực để bạn tiếp tục, để bạn theo đà của cái nụ cười của mình, đúng không? Mình nói cười như thế này đó, ok. Và sau đấy thì khi mà đúng là bạn chân thật vì bạn nói là tôi thích cái này, tôi tìm cái này thì mình muốn lắng nghe. Vì bạn có sự suy nghĩ và bạn có cái sự chia sẻ. Khi ta chia sẻ cái gì đấy từ bên trong mình, người khác thực sự muốn lắng nghe. Nhưng nếu chỉ là ABC mình học thuộc lòng ấy, sẽ cảm nhận được ngay. Okay? Không phải là các bạn nói cái gì mà các bạn nói từ chỗ nào, từ tâm hay từ đầu. L'important c'est pas ce que vous dites, mais d'abord c'est vous, de quel espace vous le dites. Est-ce que c'est à partir du cœur ou est-ce que c'est que uniquement le mental? Và cuối cùng là khi mà bạn chia sẻ là công ty có tiền cao ấy, nhưng mà bạn này chỉ thích tiền thôi nhưng sau đấy thì bạn có nói là thích về bien-être này rồi fais attention la motivation này nào, thì mình hiểu, mình đoán ra rằng bạn này rất là quan tâm đến con người đó. Và biết cái môi trường nào liên quan đến quan tâm đến con người và vào đấy và quan tâm đến cái đấy thì ngay từ đầu mình sẽ suy ra nhá, tức là bao giờ đi từ vật chất đến tinh thần. Vật chất bên ngoài là nhiều tiền, nhưng tại sao bạn lại quan tâm đến nhiều tiền? Tại sao em lại muốn có tiền? Tại vì em hiểu rằng được trả nhiều tiền ở đây là quan tâm, chăm sóc tốt cho nhân viên đó. Thì mình sẽ nói ngay từ đầu, tôi thấy, tôi cảm nhận rằng công ty của bạn chăm sóc tốt cho nhân viên. Vì và bắt đầu chứng minh remuneration tốt đó, có cái này, có cái này, có cái này. Thì bắt đầu bằng tinh thần trước và chứng minh qua các cái vật chất sau. Donc je disais,
Parce qu'elle parlait de « Ah, j'aime bien votre entreprise parce que la rémunération est importante. » Et après, je comprends, finalement, elle s'intéresse aussi à tout ce qui concerne le bien-être. Donc finalement, l'important c'est de commencer d'abord par la partie, on va dire, le pourquoi, l'intérieur. Donc en fait, dire je suis intéressée par votre entreprise parce que je vois votre esprit, c'est vous faites attention à l'humain. Vous prenez soin de votre employé. Exemple, par le matériel, rémunération importante. Déjeuner, 2 heures, enfin voilà, etc. etc. Ok, thế thì chúng ta ôn lại là đầu tiên là chúng ta làm gì? Tiếp. Après. Voilà, c'est très important. S'amuser avec encouragement. Cố lên, làm rất tốt. Ok. Engager les bons muscles. Nhớ nhá, hai cái khác nhau. Nhâm và đít gà. Ok. Mong cái đít gà. Jeu de rôle. Sang chảnh. Ok. Sang chảnh. Và tôi là người sợ. Cái âm giọng thì tùy theo từng cái âm syllable mình câu khẳng định hay là câu hỏi, cái cảm xúc của mình. Đó. Và trong một cái câu mình nhấn mạnh gì như thế nào, gắt như thế nào, ý như thế nào. Và cuối cùng là cái entretien của mình đầu tiên là kết nối. Và kết nối đầu tiên là với ai? Yes. La première chose c'est la connexion et la première connexion c'est avec qui? Soi-même. Une fois qu'on est connecté avec soi, on va pouvoir connecter avec l'autre à travers le sourire. Et même le sourire permet déjà la connexion avec soi. Khi mà chúng ta cười, chúng ta cũng đã kết nối với bản thân mình rồi. Và cũng kết nối với người kia. Đấy. 2 trong 1. Đấy, 2 trong 1. Mình nói về coi như là bác khu cái tiểu sử của mình. Và tại sao tôi lại làm được cái này. Đó. Vì tôi quan tâm gì này và tại sao tôi lại đây. Ok. Và tất nhiên là nói một cách chân thật. À chaque fois qu'on parle vraiment d'une manière honnête, on pense vraiment ce qu'on dit, ça s'entend, ça se sent et les gens nous écoutent. Kết thúc ngày hôm nay thì đây các bạn có thể vào cái form này. Và cái form này trả lời form thì các bạn sẽ nhận được cái bản presentation này. Okay. Và các bạn sẽ được bốc thăm trúng thưởng để một coaching của mình. Okay. Cảm ơn các bạn rất là nhiều. Nếu mà chưa có thời gian có thể tranh thủ đây mình xin mời các bạn đến để chụp ảnh.